Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không, chiến thắng của sức mạnh văn hóa. 50 năm đã trôi qua, nhưng chiến thắng Hà Nội Điện Biên Phủ trên không đã đi vào lịch sử dân tộc ta như một chiến thắng chói lọi, một kỳ tích vô song của thế kỷ 20. Chiến thắng vĩ đại này là sự minh chứng hùng hồn về sức mạnh của văn hóa Việt Nam, là chiến thắng của ý chí, bản lĩnh khí phách Việt Nam, chiến thắng của lòng tự hào, tự tôn, tự trọng, của đức hy sinh cao thượng Việt Nam. Để nhận thức sâu sắc những nhân tố chính trị tinh thần tạo nên chiến thắng lịch sử oanh liệt này, chúng ta hãy cùng nhau suy ngẫm về những sự kiện lịch sử trực tiếp thể hiện nổi bật sức mạnh của bản lĩnh, khí phách, trí tuệ Việt Nam, thể hiện sức mạnh của đức hy sinh cao thượng Việt Nam. Trước hết hãy tiếp cận tương quan lực lượng trong cuộc tập kích chiến lược có 102 trong lịch sử chiến tranh hiện đại của thế kỷ 20. Đế quốc Mỹ quyết định tiến hành cuộc tập kích đường không chiến lược bằng B-52 nhằm mục tiêu sau: đánh phá hủy diệt tiềm lực kinh tế quốc phòng của miền Bắc, trước hết là tàn phá Hà Nội, thành phố cảng Hải Phòng, khu gang thép Thái Nguyên, ngăn cản sự chi viện của miền Bắc cho cách mạng miền Nam, làm tê liệt ý chí chiến đấu, quyết chiến, quyết thắng của dân tộc ta, ép buộc ta phải chấp nhận ký hiệp định Paris theo các điều khoản sửa đổi của họ, đe dọa phong trào đấu tranh vì hòa bình độc lập dân tộc của nhân dân thế giới, quy trình bắt B-52 trong nhiễu của binh chủng Radar, cách chống nhiễu thông tin của bộ đội thông tin, cách đánh B-52 của tên lửa SAM-2, của máy bay MiG-21 của pháo cao xạ 100 ly, cách đánh máy bay chiến thuật của không quân và hải quân Mỹ, cách đánh máy bay cường kích F-111, cách đánh máy bay trinh sát thấp, cách đánh máy bay ném bom điều khiển bằng tia laser, cách chống tên lửa không đối đất Khorai. Để thực hiện mưu đồ rất thâm độc và tàn bạo này, theo lệnh của Tổng thống Nixon, từ tháng 11 năm 1972, Lầu Năm Góc đã chính thức xây dựng kế hoạch cho cuộc tập kích đường không chiến lược mang tên cuộc hành binh Linebacker 2. Theo kế hoạch này, Nhà Trắng và Lầu Năm Góc đã huy động một lực lượng vũ khí kỹ thuật khổng lồ và hiện đại bậc nhất của không quân và hải quân Mỹ. Đây là cuộc huy động lực lượng tập kích đường không lớn nhất của đế quốc Mỹ kể từ sau Đại chiến thế giới lần thứ 2 đến năm 1972, gồm gần 50% trong tổng số máy bay B-52 hiện có 193 trên 404 chiếc, hơn 1/3 tổng số máy bay chiến thuật cả tiêm kích và cường kích là 1077 trên 3041 chiếc. Trong đó có một biên đội F-111 với 50 chiếc, chưa kể hàng trăm máy bay trinh sát, máy bay gây nhiễu, máy bay tiếp dầu, máy bay chỉ huy liên lạc dẫn đường. 1/4 tổng số tàu sân bay của toàn nước Mỹ 6 trên 24 chiếc, 60 tàu chiến các loại của hạm đội 7. Các máy bay B-52 xuất phát từ 2 sân bay Guam và U Tạp Áo Thái Lan. Các máy bay chiến thuật xuất phát từ 6 tàu sân bay đậu trên Biển Đông và 6 sân bay trên đất Thái Lan. Bên cạnh đó là một loạt căn cứ hậu cần kỹ thuật của Mỹ đóng ở Nhật, Philippines. Đáng chú ý, tất cả các máy bay chiến lược và chiến thuật được huy động vào trận tập kích đường không chiến lược này đều có tính năng kỹ thuật tối ưu phục vụ cho các ý đồ chiến lược. Chiến thuật của cuộc tập kích như hệ thống máy gây nhiễu điện tử từ xa lắp trên các máy bay đặc trùng để gây nhiễu như EA-6A, EB-66BCDE, EC-121 và lắp trên mỗi chiếc B-52 là 15 máy, lắp 2 máy trên một máy bay tiêm kích hộ tống các B-52. Cho nên mỗi tốp B-52 3 chiếc đã có 45 máy gây nhiễu điện tử từ xa và 45 máy bay F-4 hộ tống với 90 máy điện tử gây nhiễu. Trong 12 ngày đêm tháng Chạp năm 1972, trước mỗi đợt tập kích không quân, Mỹ thả sợi kim loại tạo thành một bức tường nhiễu tiêu cực bằng kim loại cao từ 3 đến 4 km, rộng 5 đến 6 km, dài 40 đến 70 km. Trong mỗi đợt tập kích, lúc nào trên bầu trời Hà Nội, Hải Phòng đều có một tốp 2 máy bay gây nhiễu điện tử từ xa. Mỗi chiếc mang theo 25 máy gây nhiễu liên tục gây nhiễu tích cực đối với hệ thống radar của ta. Cùng với thủ đoạn dùng B-52 tập kích vào ban đêm nên hầu như loại trừ mọi khả năng quan sát bằng các kính quang học nhìn xa của các đài quan sát dưới đất và khả năng nhìn trực tiếp của các phi công MiG-21. Bên cạnh đó là thủ đoạn gây nhiễu giả B-52. Bộ Quốc phòng Mỹ đã coi nhiễu điện tử là niềm kiêu hãnh của nền công nghiệp hàng đầu của Mỹ, là sức mạnh siêu phàm, là lá bùa mầu nhiệm. Với cuộc chiến tranh điện tử này, chúng có thể làm mù toàn bộ hệ thống radar của đối phương. Từ hệ thống radar cảnh giới dẫn đường, radar tên lửa, radar pháo phòng không đến hệ thống thông tin liên lạc của ta. Nói một cách khái quát, chúng ta đối mặt với một cuộc chiến tranh điện tử hiện đại nhất của Mỹ trong thế kỷ 20.
Cuộc chiến tranh điện tử này là một hình thái tổng hợp giữa yếu tố kỹ thuật của các thiết bị điện tử tối tân nhất với các thủ đoạn chiến thuật cực kỳ tinh vi và lợi hại. Bằng hệ thống gây nhiễu điện tử này, theo tính toán của Bộ Chỉ huy Không lực Hoa Kỳ, lực lượng pháo đài bay B-52 trở thành lực lượng tập kích đường không khổng lồ nhưng lại là lực lượng tàng hình nên sẽ loại hoàn toàn tên lửa và pháo phòng không ra khỏi đối tượng tác chiến. Do đó, ngay từ đêm đầu tiên của chiến dịch, sau khi tiến hành đồng loạt các thủ đoạn gây nhiễu, Bộ Chỉ huy Không quân Mỹ cho lực lượng cường kích bay thấp F-111, F-4, F-105, A-6, A-7, A-4 đồng loạt tiến công tất cả các sân bay ở Hà Nội, Bắc Giang, Yên Bái, Hải Phòng, Thanh Hóa. Tiếp ngay sau đó là tung lực lượng pháo đài bay B-52 xông vào rải thảm bom để hủy diệt Hà Nội, Hải Phòng và một số địa phương khác. Để đưa Hà Nội về thời đổ đá, trong 12 ngày đêm, chúng đã rải hơn 100.000 tấn bom, phá hủy 5.400 ngôi nhà, hơn 100 nhà máy, xí nghiệp, trường học, bệnh viện, giết hại 2.388 dân thường, làm bị thương 1.355 người khác. Độ tàn bạo của cuộc rải thảm bom hủy diệt này như một Hiroshima không có bom nguyên tử. Về phía ta, năm 1972, Bộ đội phòng không quân phải đảm đương 3 nhiệm vụ rất nặng nề, tham gia chiến đấu trong đội hình quân binh chủng hợp thành ở chiến trường phía Nam, bảo vệ vùng giải phóng Quảng Trị và giao thông vận tải chiến lược trên địa bàn quân khu 4 và sẵn sàng đánh trả cuộc tập kích chiến lược đường không vào Hà Nội, Hải Phòng. Buộc phải dàn lực lượng tên lửa và pháo phòng không để đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ chiến lược. Lực lượng tên lửa bảo vệ thủ đô có 10 tiểu đoàn, 3 trung đoàn và sau bổ sung thêm vài tiểu đoàn nữa. Bảo vệ Hải Phòng có 2 trung đoàn tên lửa. Pháo cao xạ của Hà Nội, Hải Phòng cùng với lực lượng phòng không của quân khu 3, quân khu Việt Bắc cũng chỉ có 15 trung đoàn. Lực lượng dân quân tự vệ Hà Nội ngoài 4 trung đội pháo cao xạ 100 ly còn có gần 200 trận địa Trung Liên, Đại Liên, súng máy 12,7 ly, 14,5 ly. Máy bay tiêm kích MiC-21, loại có tính năng vượt trên tầm cao của B-52 chỉ có vài trung đoàn nhưng số phi công lái MiG-21 có khả năng bay đêm lại không nhiều. Lực lượng radar cảnh giới dẫn đường cũng chỉ có gần 30 đại đội được bố trí khắp miền Bắc. Căn cứ vào những số liệu về lực lượng địch ta nói trên, rõ ràng lực lượng của Mỹ chiếm ưu thế áp đảo cả về số lượng và kỹ thuật đúng như Nixon đã khẳng định trong một cuốn sách của mình. Trong lịch sử nhân loại, chưa hề có một quốc gia nào chiếm ưu thế hơn hẳn về vũ khí như Hoa Kỳ so với Bắc Việt Nam. Trong cuộc chiến đấu không cân sức này, quân dân Hà Nội, Hải Phòng, mà nòng cốt là lực lượng phòng không quân, đã đi vào trận quyết chiến 12 ngày đêm lịch sử với sự quan tâm đặc biệt của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ngày 18 tháng 6 năm 1965, Mỹ đưa 30 máy bay B-52 vào ném bom khu căn cứ Long Xuyên của ta ở huyện Bến Cát. Một tháng sau, ngày 19 tháng 7, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ thị cho quân dân ta, dù đế quốc Mỹ có lắm súng, nhiều tiền, dù chúng có B-57, B-52 hay B gì đi nữa ta cũng đánh. Mà đã đánh là nhất định thắng. Ngày 12 tháng 6 năm 1966, Mỹ cho B-52 ném bom đèo Mù Dạ ở Quảng Bình rồi mở rộng ra đến Vĩnh Linh. Bác Hồ gặp chính ủy quân chủng phòng không quân và giao nhiệm vụ, máy bay B-52 Mỹ đã ném bom miền Bắc. Phải tìm cách đánh cho được B-52. Nhiệm vụ này bác giao cho các chú phòng không quân. Thực hiện nhiệm vụ bác giao, từ năm 1966 đến năm 1967, quân chủng phòng không quân đã cử 2 đoàn cán bộ tên lửa, 1 đoàn cán bộ radar, 1 đoàn cán bộ thông tin, 1 đoàn cán bộ không quân vào tuyến lửa Quảng Bình, Vĩnh Linh và biên giới Việt-Lào để nghiên cứu nhiễu, nghiên cứu B-52, đồng thời đưa 2 trung đoàn tên lửa và một số phi đội MiC-21 và trực tiếp đánh B-52 trên vùng trời Quảng Bình, Vĩnh Linh để rút kinh nghiệm. Từ kết quả điều tra nghiên cứu cách đánh B-52 ở vùng trời Quảng Bình, Vĩnh Linh, Nghệ An và biên giới Việt-Lào, cùng những kinh nghiệm xương máu trong phương pháp vạch nhiễu tìm B-52 của tên lửa và MiC-21 trên vùng trời khu vực này, Bộ Tham mưu Quân chủng cùng các binh chủng của quân chủng đã tổng kết biên soạn được các cuốn sách. Các tài liệu này thực sự là cẩm nang quý để truyền thụ và tổ chức luyện tập thành thạo từng cách đánh cụ thể cho từng đối tượng cụ thể. Riêng cuốn cẩm nang đánh B-52, tập thể những chuyên gia biên soạn cuốn sách này đã được đưa đến các tiểu đoàn tên lửa ở Hà Nội, Hải Phòng, Nghệ An để huấn luyện cho các kíp trắc thủ. Đầu xuân năm 1968, Bác Hồ đã mời Tổng tham mưu Phó Quân đội Nhân dân Việt Nam Phùng Thế Tài, nguyên tư lệnh quân chủng phòng không quân lên và Bác đã đưa ra một dự báo và nhận định thiên tài,
Sớm muộn đế quốc Mỹ cũng sẽ đưa B-52 ra ném bom Hà Nội, rồi có thua mới chịu thua. Chú nên nhớ trước khi đến bản môn điếm ký hiệp định đình chiến ở Triều Tiên, Mỹ đã cho không quân hủy diệt Bình Nhưỡng. Ở miền Nam, Mỹ nhất định thua nhưng nó chỉ chịu thua trên bầu trời Hà Nội. Sau chỉ thị của Bác, một kế hoạch đặc biệt quan trọng mang tên phương án đánh trả cuộc tập kích chiến lược đường không bằng B-52 của Mỹ, bảo vệ Hà Nội, Hải Phòng của quân chủng phòng không không quân ra đời ngày 27 tháng 2 năm 1968. Bản kế hoạch này đã gợi mở một số vấn đề rất cơ bản, một số nội dung quan trọng. Từ những vấn đề được gợi mở của bản kế hoạch đầu tiên này, tiếp thu những thông tin quý giá, những kinh nghiệm xương máu của các lực lượng quân báo, các đơn vị radar, tên lửa, cao xạ, không quân, thông tin, hậu cần, kỹ thuật. Đến năm 1972, phương án ban đầu được liên tục bổ sung, phát triển thành phương án tháng 5 năm 1972, phương án tháng 9, phương án tháng 11. Đây là bản kế hoạch đánh B-52 hoàn chỉnh nhất đã được Tổng tham mưu trưởng Văn Tiến Dũng ký duyệt ngày 24 tháng 11 năm 1972. Phương án lịch sử này là sự kết tinh bản lĩnh, khí phách, trí tuệ của Đảng vĩ đại, Bác Hồ kính yêu, quân đội anh hùng, quân chủng phòng không không quân anh hùng. Phương án lịch sử này đã tiếp thu được những kinh nghiệm xương máu của Trung đoàn tên lửa SAM-2 Hạ Long E-238. Trung đoàn 3 lần anh hùng trong quá trình bám trụ và chiến đấu kiên cường tại đất lửa Vĩnh Linh, với chiến công đầu, bắn rơi 2 máy bay B-52 ngày 17 tháng 4 năm 1967. Từ cuối tháng 11 đến nửa đầu tháng 12 năm 1972, phương án chung này của quân chủng đã được cụ thể hóa thành những kế hoạch chiến đấu của từng binh chủng như radar, tên lửa, cao xạ, không quân, được tổ chức luyện tập nghiêm túc, chu đáo, được cán bộ chỉ huy các cấp và các đơn vị xử lý thành thạo những tình huống đặt ra. 10h30 ngày 17 tháng 12 năm 1972, theo lệnh của Bộ Tổng tham mưu, toàn bộ lực lượng của quân chủng phòng không không quân cùng lực lượng dân quân tự vệ của Hà Nội, Hải Phòng đã vào tư thế sẵn sàng chiến đấu cao nhất. Quân dân Hà Nội, Hải Phòng đã thực sự chủ động đi vào chiến dịch lịch sử 12 ngày đêm tháng Chạp năm 1972. Đêm ngày 18 tháng 12, binh chủng radar cảnh giới dẫn đường đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ canh trời Tổ quốc. Lúc 19 giờ, đại đội 16 radar phát hiện có nhiễu B-52. Kíp trắc thủ trực ban của đại đội đã kịp thời thông báo những tọa độ đầu tiên của B-52 khi đang bay lên phía thượng Lào. Khi tốp B-52 đầu tiên còn cách Hà Nội 300 km, toàn bộ lực lượng của quân chủng phòng không không quân vào tư thế sẵn sàng chiến đấu cấp 1. Đến 22 giờ 20 phút, thực hiện lệnh của tiểu đoàn trưởng D-59, E-261, sĩ quan điều khiển Dương Văn Thuận đã ấn nút phóng đưa quả đạn tên lửa mang số hiệu C-202A vạch trời đêm bay trúng đích hạ tại chỗ chiếc B-52G xuất phát từ Guam, rơi xuống địa phận Phù Lỗ, Đông Anh, Hà Nội. Đây là chiếc B-52 đầu tiên bị bắn rơi tại chỗ trong chiến dịch, cũng là chiến công đầu, ngay trong ngày đầu của quân dân thủ đô anh hùng. Đêm đầu tiên của chiến dịch, quân dân ta bắn rơi 3 pháo đài bay B-52, bắt sống 7 giặc lái. Trong 12 ngày đêm của chiến dịch lịch sử, binh chủng tên lửa lập chiến công cao nhất, bắn rơi 36 trên tổng số 81 máy bay các loại, trong đó có 29 máy bay B-52 trên tổng số 34 máy bay B-52 bị bắn rơi. Tất cả 16 máy bay B-52 bị bắn rơi tại chỗ đều là chiến công của bộ đội tên lửa anh hùng. Các tiểu đoàn tên lửa bắn rơi tại chỗ 16 B-52 là tiểu đoàn 77 bắn rơi 4 B-52, có 3 B-52 rơi tại chỗ. Tiểu đoàn 57 bắn rơi 4 B-52, có 2 B-52 rơi tại chỗ. Tiểu đoàn 78 bắn rơi 3 B-52, có 2 B-52 rơi tại chỗ. Tiểu đoàn 93 bắn rơi 3 B-52 đều rơi tại chỗ. Tiểu đoàn 59 bắn rơi 3 B-52, có 1 B-52 rơi tại chỗ. Tiểu đoàn 72 bắn rơi 1 B-52 rơi tại chỗ Hồ Hữu Tiệp, quận Ba Đình, Hà Nội. Các cán bộ chiến sĩ tên lửa đã sáng tạo những cách đánh đầy bản lĩnh, thông minh để xử lý mọi thủ đoạn gây nhiễu, gạt được các tên lửa không đối đất rai, tách được nhiều B-52 giả, tiết kiệm tên lửa, nâng cao hiệu quả tiêu diệt B-52. Các chiến sĩ lái xe chở tên lửa đã vượt qua bom đạn cung cấp đạn kịp thời cho các trận địa tên lửa. Các chiến sĩ của các tiểu đoàn 5 lắp ráp, nạp nhiên liệu cho tên lửa đã sáng tạo nên những sáng kiến khôi phục hàng nghìn quả tên lửa quá đắt. Có những chiến sĩ chấp nhận nhiễm độc của nhiên liệu tên lửa nhằm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ này. Tê qua hàng đàn máy bay hộ tống tiếp cận điểm yếu của B-52 tiêu diệt địch.
Đêm ngày 27 tháng 12, phi công Phạm Tuân và đêm 28 tháng 7, phi công Vũ Xuân Thiều đã lập công xuất sắc bắn rơi 2 máy bay B-52. Không quân Nhân dân Việt Nam là lực lượng không quân đầu tiên trên thế giới bắn rơi pháo đài bay B-52 của Mỹ. Bộ đội pháo cao xạ được giao nhiệm vụ chủ yếu đánh máy bay chiến thuật để trực tiếp bảo vệ các mục tiêu và nhất là bảo vệ các trận địa tên lửa, các sân bay. Chính các đơn vị cao xạ tầm thấp đã bố trí đón lõng và tổ chức cảnh giới tốt nên đã hỗ trợ kịp thời. Bắn rơi tại chỗ 5 máy bay cánh cụp cánh xòe F-111 trên tổng số 48 chiếc được huy động trong chiến dịch. Các đơn vị pháo trung cao 100 ly đã bắn rơi 03 máy bay B-52 trong 02 đêm 24 và 26/12. Bộ đội cao xạ trong chiến dịch lịch sử đã lập công xuất sắc bắn rơi 39 máy bay trên tổng số 81 chiếc 48%. Một nét đặc sắc trong tư tưởng chỉ đạo tác chiến trong phương án đánh trả cuộc tập kích chiến lược đường không bằng B-52 của Mỹ và Hà Nội. Hải Phòng là đã dự báo với độ chính xác rất cao các đường bay mà B-52 sử dụng để tấn công Hà Nội. Vì xác định đúng các đường bay B-52 vào đánh Hà Nội, Hải Phòng nên số lượng đơn vị tên lửa, pháo phòng không MiC-21 của ta rất có hạn nhưng đã bố trí đủ lực lượng cần thiết trên từng đường bay, nhất là tạo được lưới lửa nhiều tầng trên các hướng đường bay chủ yếu. Chưa bao giờ đế quốc Mỹ chịu tổn thất nặng nề như trong chiến dịch 12 ngày đêm đánh vào Hà Nội, Hải Phòng. Trong chiến dịch lịch sử này, 81 máy bay Mỹ bị bắn rơi, trong đó 34 máy bay B-52, 5 máy bay F-111, 21 máy bay F-4, 4 máy bay A-6A, 12 máy bay A-7, 1 máy bay F-105, 2 máy bay RA-5C, 1 trực thăng HH-53, 1 trinh sát 147SC. Đúng như Phó Chỉ huy Không quân Chiến lược Mỹ, tướng George ít phải cay đắng thú nhận, tổn thất về máy bay chiến lược B-52 cùng phi hành đoàn là hết sức nặng nề, là đòn choáng váng đánh thẳng vào những nhà vạch kế hoạch của Lầu Năm Góc. Chiến thắng Điện Biên Phủ trên không là đài vinh quang chói lọi, là niềm kiêu hãnh tự hào về Đảng vĩ đại, Bác Hồ kính yêu, về dân tộc Việt Nam anh hùng và Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng, về quân chủng phòng không không quân anh hùng với 4 binh chủng, tên lửa, không quân, pháo cao xạ, radar. Chiến công hiển hách này là sự minh chứng hùng hồn sức mạnh của văn hóa Việt Nam, sức mạnh của sự kết hợp hài hòa các yếu tố cách mạng và khoa học. Giữa bản lĩnh vững vàng, khí phách tiến công, quyết đánh và trí tuệ biết đánh thắng, sự kết hợp giữa tinh thần lạc quan tin tưởng với đức hy sinh cao thượng. Sự kết hợp hài hòa các yếu tố tinh thần này để tạo nên sức mạnh tổng hợp của nền văn hóa Việt Nam. Việc trân trọng, giữ gìn, phát huy mạnh mẽ các giá trị tinh thần trên đây sẽ tạo động lực to lớn để thực hiện thắng lợi 02 nhiệm vụ chiến lược, xây dựng thành công và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, hiện thực hóa thắng lợi mục tiêu dân giàu nước mạnh dân chủ, công bằng văn minh,